Việt Nam tiếp nhận khoảng 50 triệu liều vaccine COVID-19, nhiều tỉnh thêm F0 mới. Hà Nội yêu cầu các bệnh viện không được từ chối bệnh nhân từ vùng dịch COVID-19. Thành phố Hồ Chí Minh chỉ tiêm 38.086 mũi ngày 19 tháng 9, các quận, huyện ngóng vaccine. Đồng Nai, người dân vùng xanh được ra đường sau thời gian giãn cách. 53,3% bệnh nhân mắc COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 bị rối loạn lo âu. Xin kính chào quý vị, chúc quý vị buổi tối an lành và cùng theo dõi bản tin tối trên kênh Báo Việt TV. Ngay sau đây là những thông tin tổng hợp đáng chú ý trong ngày. Kính mời quý vị theo dõi. Việt Nam tiếp nhận khoảng 50 triệu liều vaccine COVID-19, nhiều tỉnh thêm F0 mới. Đến thời điểm này, Việt Nam tiếp nhận khoảng 50 triệu liều vaccine COVID-19, các loại khác nhau và đã phân bổ 45 đợt số vaccine này phục vụ nhu cầu tiêm chủng. Các tỉnh Hà Nam, Phú Yên, Quảng Bình thêm nhiều ca F0. Việt Nam đã phân bổ khoảng 50 triệu liều vaccine COVID-19 cập nhật trên của Cổng Thông tin Tiêm chủng Quốc gia. Đến trưa ngày 20 tháng 9, cả nước đã thực hiện tiêm được 34,6 triệu liều vaccine COVID-19. Đến thời điểm này, Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 50 triệu liều vaccine COVID-19 các loại khác nhau gồm AstraZeneca, vaccine Verocell, vaccine Moderna, vaccine Pfizer, vaccine Sputnik và đã phân bổ số vaccine này theo 45 đợt, trong đó đợt phân bổ gần nhất là 8 triệu liều vaccine Verocell ngày 19 tháng 9. Tại Hà Nam ghi nhận 3 ca COVID-19 sau nhiều ngày không có ca mắc. Trong 24 giờ qua, từ 6 giờ ngày 19 tháng 9 đến 6 giờ sáng ngày 20 tháng 9, Quảng Bình có thêm 35 ca nhiễm COVID, trong đó có 30 ca trong khu cách ly và khu điều trị, 67 bệnh nhân xuất viện, 2 trường hợp tử vong. Chi tiết như sau. Phú Yên thêm 16 ca COVID-19. Sáng ngày 20 tháng 9, theo Trung tâm Chỉ huy Phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Yên, từ 19 giờ ngày 19 tháng 9 đến 8 giờ ngày 20 tháng 9, Phú Yên ghi nhận 16 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm lên 2.960 trường hợp. Tại Quảng Bình, ghi nhận thêm 35 trường hợp COVID-19. Thông tin Cổng Thông tin Trung tâm Chỉ huy Phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình cho biết, từ 6 giờ ngày 19 tháng 9 đến 6 giờ sáng ngày 20 tháng 9, Quảng Bình có thêm 35 ca COVID-19 và 67 ca khỏi bệnh. Hà Nội yêu cầu các bệnh viện không được từ chối bệnh nhân từ vùng dịch COVID-19. Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các cơ sở y tế không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân từ vùng dịch, ca nghi nhiễm đến khám. Sở Y tế Hà Nội vừa ban hành công văn số 500 SIT-NVI về việc tăng cường thực hiện công tác phòng chống dịch COVID tại các cơ sở khám, chữa bệnh. Theo công văn, Sở Y tế yêu cầu các cơ sở y tế không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân đi từ vùng dịch, ca nghi nhiễm đến khám, tổ chức vùng đệm, khu cách ly tạm thời để quản lý người bệnh từ vùng dịch, ca nghi nhiễm trong lúc chờ kết quả xét nghiệm. Bên cạnh đó, các cơ sở khám, chữa bệnh cần đánh giá việc thực hiện bệnh viện, phòng khám an toàn, chống dịch theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế mỗi tháng một lần. Các cơ sở cũng cần tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm SARS-CoV-2 đối với người bệnh, người hỗ trợ chăm sóc bệnh nhân, nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ, ho, sốt, khó thở, biểu hiện cảm cúm. Sàng lọc chỉ định xét nghiệm cho người bệnh nhân điều trị ngoại trú, nội trú, lưu ý các khoa cấp cứu, hồi sức tích cực, chạy thận chu kỳ, bệnh nhân cao tuổi, người mắc các bệnh mãn tính, hội chứng cúm, viêm phổi nặng, thở máy, tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn ca bệnh. Thường xuyên kiểm tra giám sát thực hiện phòng chống Covid tại các khoa, phòng, bộ phận trong bệnh viện, đặc biệt lưu ý các khu cách ly tiếp nhận các ca bệnh dương tính phải được kiểm soát chặt chẽ, tuyệt đối không để lây chéo trong cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, sẵn sàng đảm bảo vật tư, trang thiết bị, thuốc để phục vụ người bệnh theo các tình huống diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố. Thành phố Hồ Chí Minh chỉ tiêm 38.086 mũi ngày 19 tháng 9, các quận, huyện ngóng vaccine. Tốc độ tiêm vaccine của Thành phố Hồ Chí Minh tuần qua liên tục giảm. Ngày 19 tháng 9, số mũi vaccine tiêm được chỉ đạt 38.086 liều. Chiều ngày 20 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch bệnh 24 giờ qua. Buổi họp hôm nay có sự tham gia của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan. Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, trong ngày 19 tháng 9, Thành phố Hồ Chí Minh có 2.301 bệnh nhân xuất viện và 163 trường hợp tử vong.
Tổng số tử vong cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 13.444 người và số xuất viện cộng dồn là 171.502 trường hợp. Thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị cho 41.404 bệnh nhân, trong đó có 2.342 ca nặng đang thở máy và 24 bệnh nhân cần can thiệp ECMO. Về công tác xét nghiệm, trong ngày 19 tháng 9, Thành phố Hồ Chí Minh đã lấy 443.354 mẫu xét nghiệm, trong đó có 322.954 mẫu test nhanh, còn lại là PCR. Tổng số mũi vaccine đã tiêm đến ngày 19 tháng 9 là hơn 8,77 triệu liều, trong đó số mũi 1 là hơn 67 triệu, số mũi 2 khoảng 2 triệu. Hơn 1 triệu người trên 65 tuổi có bệnh lý nền đã được tiêm vaccine. Đáng chú ý, trong ngày 19 tháng 9, thành phố chỉ tiêm được 38.086 mũi vaccine, giảm mạnh so với những ngày trước đó. Đồng Nai, người dân vùng xanh được ra đường sau thời gian giãn cách. Sau thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, hôm nay, ngày 20 tháng 9, người dân ở vùng xanh trên địa bàn Đồng Nai đã được ra đường sau khi chính quyền có quyết định nới lỏng giãn cách. Theo kế hoạch số 11102 ngày 15 tháng 9 và kế hoạch số 11339 ngày 19 tháng 9 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, thì từ lúc 0 giờ ngày 20 tháng 9, người dân ở vùng xanh được phép ra đường. Tại Đồng Nai, sau khi đánh giá lại mức độ nguy cơ, vùng xanh đã tăng từ 75 lên 103 phường xã, đặc biệt là trung tâm thành phố Biên Hòa đã có 4 vùng xanh gồm các xã, phường Thanh Bình, Tân Tiến, An Hòa và Long Hưng. Tuy nhiên, người dân vùng xanh chỉ được đi lại trong nội bộ xã, muốn qua địa bàn xã, vùng xanh khác trong vùng huyện thì phải xin phép chính quyền địa phương. 53,3% bệnh nhân mắc COVID-19 điều trị tại bệnh viện hồi sức COVID-19 bị rối loạn lo